để đáp lại tấm chân tình của Hoa hậu Huỳnh Nga với bài thơ Ngày lễ tạ ơn đầy cảm xúc thân thương. Nhà thơ Nguyễn Văn Phòng, tức Huệ Tâm, thay mặt cho bà con đất Việt thân yêu, gửi tặng Huỳnh Nga bài thơ Chúc mừng Hoa hậu Huỳnh Nga. Mời quý vị tiếp tục lắng nghe. Chúc mừng em thơ hay tuyệt tác, nẻo thiện hành quả đạt thành cao. Lòng anh cảm thấy tự hào, Nga hiền em gái cuộc sống gia đình xã hội, đến đạo đời sớm tôi lo toan, cầu mong hạnh phúc chú toàn. Cũng người đạo đức làm nên nghiệp cả, em Nga Huỳnh tác giả người tên. Trái tim hoa hậu chi bền, dâng đời hành thiện rèn đó đây. Khắp Nam Bắc Đông Tây đã rõ, tiếng thơm đời đó đó đây đây. Trải qua đạo lời hay tỏ tường, chỉ có một tình thương trên hết, chúc Nga em dịch hết Tết về nghĩa tình thắm đượm hương quê, bà con huynh đệ tràn trề niềm